outstanding universal performance. It's considered a next generation cementation and it has enhanced adhesion. Yếu tố thứ hai đấy là đây là cái thế hệ xi măng tiếp theo, thế hệ xi măng mới, và lại thứ ba đấy là nó có tăng cường dán dính. So I will go into a little bit more detail about each of these key features. Bây giờ chúng ta sorry. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào từng cái đặc tính một. So outstanding universal performance, why? Why do we say it has that? Because it has this high shear bond strength to all substrates. Đầu tiên đấy là nó có cái hiệu quả vượt trội. Thế tại sao chúng ta lại nói đây là hiệu quả vượt trội? Bởi vì nó có cái lực dán dính xé rất là cao cho tất cả các cái loại phục hình, loại vật liệu phục hình. So this was a study that was published in the Dental Advisor. It is a biomaterials research report that shows us the bond strength testing of GSEM1 compared to other self-adhesive resin cements. I'm sorry, please continue. No, it's okay, Dr. Tra, I'll wait, I'm sorry. Và đây là một cái bài báo được đăng trên tạp chí Biomaterial Research Report. Đây là một tạp chí về các vật liệu sinh học. Thì tạp chí này họ có một cái bài đánh giá cái xi măng GSEM1 so sánh với các loại xi măng tự dán dính khác. So the bond strength was tested on enamel, on dentine, on a medium strength ceramic like lisi and a zirconia crown. And in all, you can see the results are higher than the other self-adhesives. So in conclusion, so this is basically a summary of what I just said. So in conclusion, it showed that the GSEM1 performed as well or better than the competitive materials. And when the AEP or the adhesive enhancing primer was used, the bond strength was highest. Ok, với 4 cái biểu đồ mà chúng ta nhìn thấy ở trên bảng ấy, thì biểu đồ này là biểu đồ so sánh cái độ bền của dán dính trên. Đầu tiên là men, thứ hai là ngà, thứ ba là sứ nén và thứ tư là sứ zirconia. Thì kết quả của nhìn trên biểu đồ thì ta có thể thấy là độ bền của dán dính của GSEM là tốt nhất. Và kết luận của bài báo này đấy chính là GSEM có hiệu quả dán dính bằng hoặc là tốt hơn so với tất cả những loại xi măng tự dán được test ở trong cái bài này. Và khi sử dụng cái loại primer tăng cường dán dính thì độ bền của dán dính ở trên men và ngà thậm chí còn tốt nhất trong tất cả các cái nhóm được test. So the next test for the outstanding universal performance showed that it had very good wear resistance, and that in turn preserved marginal integrity. Điều thứ hai đấy chính là cái vật liệu này thì nó chống mòn, và với cái việc chống mòn này thì nó sẽ duy trì cái sự sát khít của cái đường hoàn tất. So some of the luting cements, if their abrasion resistance is low, you will see this cement line is shown, and over time it would turn into brown color because of plaque deposition and staining. So therefore, this abrasion resistance for a luting cement needs to be very high. Các bạn có thể thấy là có một số các loại xi măng nó bị mòn, và khi mà chúng ta nhìn thấy theo thời gian cái loại những cái đường hoàn tất, xi măng ở đường hoàn tất nó bị mòn đi, và đường hoàn tất nó sẽ biến thành màu vàng bởi sự tích tụ của màng bám. Vì thế nên là một xi măng tốt và một xi măng cần phải chống lại cái sự mòn. So you can see with the GSEM1, it's almost 16x more wear resistant as compared to the other competitor cements. Ở đây thì it has a very small,
It has a very small percentage here. So basically less is better. Less is much better as compared to the other cements. Ở trên màn hình thì quý bác sĩ có thể nhìn thấy đây là cái độ mòn của các loại xi măng dán dính, xi măng tự dán theo thời gian. Thì chúng ta có thể thấy là cái xi măng GSM1 ở đây trên biểu đồ này là càng thấp càng tốt ạ. Thì GSM1 cho thấy là độ chống mòn tốt hơn 16 lần so với các loại xi măng tự dán dính khác. Next, coming to the aesthetics and the shade options available. With this cement, there are 4 standard shades we get: the translucent, the universal A2, the AO3 and the white opaque. Và thêm nữa là loại xi măng GSM1 này có 4 màu để chúng ta lựa chọn. Chúng ta có màu trong, chúng ta có màu phổ biến là màu A2, và chúng ta có màu AO3 và cả màu trắng là màu cản quang. So there was a concern about the color stability of this product, whether over time it kind of discolors. So this is a color stability test that was done. Và nếu chúng ta quan tâm đến, chúng ta quan ngại về cái việc là cái màu của cái xi măng này nó có thay đổi theo thời gian không, thì trên hình này, đây chính là hình minh họa của cái việc là chúng tôi đã test cái sự biến màu của cái xi măng này, và chúng tôi đã hoàn thành cái việc test này. So what was done essentially, on a plastic sheet, the primer was put, the adhesive enhancing primer. It was applied to a plastic sheet and air dried first. Bước đầu tiên đấy chính là bước chúng tôi chúng tôi đặt cái xi măng này lên trên một cái tấm bằng cái tấm bằng nhựa, và chúng tôi làm khô. Then a lisi block was taken. So lisi is a ceramic block, right? And ceramic blocks need to be pre-treated. Like even if we have a veneer or a crown made of ceramic, we first pre-treat it with application of hydrofluoric acid. Và cái loại test màu thay đổi màu thứ hai đấy, chúng ta đặt cái xi măng này trên sứ nén, và chúng ta biết là đối với sứ nén thì chúng ta đều phải xử lý trước khi gắn dính bằng axit H3PO4. And after removal of that hydrofluoric acid, we have to pre-prime that block, for which we need a silane coupling agent. And GC has what is called as the G multi-primer, which contains that silane. So after hydrofluoric acid is removed, we pre-prime this lisi block with the silane coupling agent contained in the G multi-primer. Và sau khi chúng tôi xử lý cái bề mặt của cái sứ nén này với cái axit HF, tôi xin lỗi lúc nãy tôi có dịch nhầm, không phải axit H3PO4 mà là axit HF, thì sau đấy thì chúng tôi đã sử dụng cái xi măng đặt lên cái bề mặt sứ nén sau khi đã được sử dụng, sau khi đã được xử lý bằng axit HF và có bôi primer. So now this block is ready to receive the cement. So we apply the GSM1 cement onto this block. Và đến cái bước này là cái bước mà chúng ta cần phải đặt cái xi măng rồi. Thì sau đấy thì đến bước này thì chúng ta nhỏ cái xi măng lên trên cái bề mặt sứ nén sau khi đã được xử lý bằng axit HF và bôi primer. And then this block is taken and pressed against this plastic sheet. So there are specifics here at with a 10 Newton force for 10 seconds. Và bước cuối cùng là chúng tôi đã ốp hai cái mặt sứ sau khi đã được bôi xi măng cùng với cái tấm nhựa đầu tiên mà chúng tôi bôi cái primer AEP lên, và chúng tôi nén cái tấm nhựa này với cái tấm sứ với cái lực là 10 Newton trong 10 giây. And then it was light cured. So through that block of lisi, the cement was light cured from the lisi block side, not from the paper side. And after light curing, that plastic sheet was removed. Và cuối cùng là chúng tôi có chiếu đèn thông qua cái tấm sứ, không phải chiếu đèn qua cái tấm nhựa mà chúng tôi chiếu đèn qua tấm sứ, và cuối cùng là chúng tôi loại bỏ cái tấm giấy nhựa ở dưới.
And this Lissy block with that round specimen of the cement stuck to it was put in a water which was at 37 degrees Celsius and 60 degrees Celsius. There were two specimens and it was kept for a period of 4 weeks. Và sau khi cái vật liệu xi măng và cái primer nó đã đông thành một cái khối thì chúng tôi để luôn cả cái tấm vừa sứ, vừa primer và vừa xi măng vào trong cốc nước, và chúng tôi để trong hai môi trường nhiệt độ là 37 độ và 60 độ trong vòng 4 tuần. So this was an accelerated aging test that was done to show that the color was stable for the GSEM1. Và đây là kết quả cuối cùng, kết quả mà chúng tôi nhận được sau khi chúng tôi test cái màu của GSEM1 biến màu như thế nào sau 4 tuần đối với nhiệt độ 37 độ và 36 độ. So in the lab under specific conditions and using a spectrophotometer, they tried to see the color difference between against a black background and a white background. Và ở trên lab thì chúng tôi có sử dụng một cái loại kính phân màu đặc biệt để tạo nên một cái tương phản giữa cái nền là nền đen và cái màu, cái dải trắng ở giữa. So it was kept for 4 weeks at 37 degrees Celsius water and 4 weeks in 60 degrees Celsius water. These were the two variants that they had kept. Và cái hình tròn thứ hai và thứ ba thì đây chính là hình ảnh màu của xi măng sau khi để ở trong cốc nước 4 tuần ở nhiệt độ 37 độ và cốc nước 4 tuần ở nhiệt độ 36 độ. And this delta E that they calculated, the delta E is a difference in the color. They noticed that it was only higher by a few numbers. From 0.7 it became 0.77 and 0.73 it became 1.14. Ở hình delta E và delta E black và delta E white, đây chính là hai chỉ số đối lập màu. Chỉ số đối lập màu ở trường hợp là ngâm trong cốc nước 37 độ và 4 tuần soi ngâm trong cốc nước 60 độ trong 4 tuần thì chúng ta có thể thấy là cái sự thay đổi của độ tương phản nó chỉ thay đổi có một chút thôi. So a delta E that is less than 3 is very good because a delta E that is less than 3 cannot be detected by the human eye. We will not be able to make out even if there is slight color differences. Và đối với cái số delta E này thì nó cứ dưới 3 là tốt, bởi vì dưới 3 nghĩa là cái độ tương phản không thể được nhận biết bằng mắt người thường. Như vậy thì cứ dưới 3 là chúng ta không thể nhận biết được sự khác biệt cho dù là cái màu nó có thay đổi một chút xíu. Now coming to the point where it is known as, or we say it's a next gen cementation because it's in an easy to mix paste system. Yếu tố thứ hai trong cái one đấy chính là đây là thế hệ xi măng mới. Thế hệ xi măng mới này là thế hệ dễ có thể đánh hai cái part vào với nhau. It is in a paste pack like this, which gives us a creamy consistency. Ở trên, easy to mix and a creamy consistency. Ở trên lúc nãy cô báo cáo viên có cho chúng ta xem cái tip ạ, thì trong cái tip đấy có xi măng dưới dạng là kem, và nó kem này là kem đồng nhất và nó rất là dễ có thể mix hai cái loại part ở trong cái tip đấy với nhau. It's extremely moisture tolerant. Usually resin cements have to be totally isolated from any sort of moisture contamination. But because of this primer, this cement is tolerant to moisture also. Và tiếp theo đấy là cái loại xi măng này nó kháng với độ ẩm rất là tốt.
thông thường thì chúng ta biết là những cái loại xi măng có bản chất nhựa thì cần phải cách ly một cách khá là tuyệt đối. Tuy nhiên là bởi vì loại này nó có primer tăng cường dán dính nên là nó kháng với độ ẩm, kháng với ẩm rất là tốt. Without saliva and with saliva, the bond strength is still pretty high. Whereas in other cements, the minute there is some sort of moisture contamination, the bond strength usually drops. Ở trên biểu đồ thì chúng ta có thể nhìn thấy đối với GSM ấy, thì cho dù là trong môi trường ẩm hoặc trong môi trường khô, tức là không phải trong môi trường ẩm, thì cái độ bền của giáo dính đều rất là cao. Tuy nhiên thì với những cái loại xi măng tự dán dính khác ở bên cạnh ấy, thì độ bền của dán dính đã giảm đi đáng kể, rất là thấp. And it is very easy to remove the excess or the flash that comes out after we place the restoration on the tooth. Và với cái xi măng thừa thì rất dễ để có thể lấy bỏ khi mà chúng ta, sau khi mà cái phần xi măng thừa nó trào ra khi mà chúng ta ấn cái chụp lên. A 1-second tack curing is what we would recommend if we want to remove the excess by light curing. So we just kind of wave the light cure unit over the tooth, and a second is enough for us to be able to remove the excess. Và lời khuyên của tôi đấy là để chúng ta loại bỏ được cái xi măng thừa ấy, thì chúng ta chỉ cần chiếu đèn nó 1 giây thôi. Sau khi chúng ta chiếu đèn 1 giây thì chúng ta sẽ dùng cái cây nạo nha chu, chúng ta lướt qua một cái thì những cái xi măng thừa nó sẽ bị lấy bỏ. But sometimes we may find it difficult to just hold it for 1 second. We may think it's too less and we hold it for longer. Then the cement may harden more. So in that case, we recommend by curing using the self-curing property. So just hold the restoration for a little over a minute and then you can remove the excess cement. Và đôi khi thì có một số người thì sợ là nếu chỉ chiếu 1 giây thôi thì không có đủ, nên là chúng ta chiếu 2 đến 3 giây, nhưng mà trong trường hợp như thế thì có thể làm cho cái xi măng nó quá cứng thì sẽ rất là khó để lấy bỏ. Như vậy thì trong những trường hợp như thế thì có một giải pháp khác, đấy là các bác sĩ chỉ cần giữ cái chụp này trong khoảng 2 đến 3 giây thì chúng ta sẽ lợi dụng cái khả năng hóa trùng hợp của cái xi măng này, và sau 2 đến 3 giây giữ và không chiếu đèn thì chúng ta có thể lấy bỏ xi măng thừa. Now, coming to the most important feature of this product is what we call the touch cure, which gives us enhanced adhesion. Và cuối cùng là chúng ta sẽ đi đến một cái đặc tính mà là cái tiêu điểm của ngày hôm nay, đấy chính là đông cứng thông minh. Nói cách khác đấy chính là tăng cường dán dính. So what is touch cure? I will be explaining that in the following slides. So let's look at what the AEP contains. So this adhesive enhancing primer has MDP in it, and MDP helps to bond to tooth structure and non-precious metals. Thế thì thành phần nào để làm nên cái dán dính, tăng cường dán dính và trùng hợp thông minh này? Nó chính là cái thành phần mà nằm trong cái primer tăng cường dán dính. Thì thành phần đầu tiên đấy chính là MDP. Như chúng ta biết là MDP thì có thể dán dính ở trên mô răng và trên những vật liệu không quý, vật liệu thường, vật liệu kim loại thường. It contains format, which again helps bond to tooth structure. It contains MDTP, which helps to bond to precious metals. Thành phần thứ hai đấy chính là 4MET. Thành phần này là thành phần giúp dán dính trên mô răng. Thành phần tiếp theo đấy là MDTP, là thành phần giúp dán dính trên kim loại quý. And then it contains a catalyst or an accelerator, which helps to facilitate this touch cure. Và thành phần cuối cùng đấy là thành phần accelerator. Thành phần này nó là thành phần thúc đẩy. Đây chính là cái thành phần mà tạo điều kiện thúc đẩy cho cái trùng hợp thông minh. So this accelerator boosts the amount of radicals generated, and that in turn helps us get a higher bond strength with the touch cure ability. Và tất cả những cái thành phần này thì sẽ làm nên cái
đặc tính của cái primer thúc đẩy dán dính này, đấy là cái đặc tính mà có cái tính trùng hợp thông minh ở trong đó. So where is this AEP and touch cure most useful? We find it useful especially in CAD/CAM restorations and non-retentive restorations. Vậy thì cái EEP này, cái primer tăng cường dán dính này và cái đặc tính trùng hợp thông minh này, nó sẽ có lợi nhất, nó sẽ thể hiện cái ưu điểm vượt trội của nó trong những trường hợp nào? Ở trong hai trường hợp thứ nhất là những phục hồi làm bằng cát cam, và trường hợp thứ hai là những phục hồi không dựa trên một cái cùi không có lưu giữ. So let's take the example of CAD/CAM restorations first. One of the common issues that we face is that because the burrs are of a particular shape, we cannot get like a pointed surface or a correct fit over the prepped tooth. Đầu tiên thì những phục hồi làm bằng cát cam thì sao? Chúng ta đều biết là với cái mũi khoan của hệ thống máy tiện thì nó chỉ có một cái kích thước và hình dạng nhất định thôi. Như vậy thì nó không thể tiện được những chi tiết mà rất là sát khít, không thể tiện được những chi tiết rất sát khít với cái phục hình được. Các bạn có nghe được, các bác sĩ có nghe được tôi nói không ạ? So we end up actually putting excess cement in these areas. The layer of cement will be quite thick to accommodate for this shape difference. Như vậy thì ở những cái chỗ mà cái mũi khoan nó to hơn so với cái hình thể của cái cùi như thế này thì cái chiều dày của cái lớp xi măng sẽ rất là dày. So that thick cement layer will increase the stress concentration in that particular layer, and because of which the chances or the risk of debonding will be higher. Và bởi vì cái chiều dày của cái lớp xi măng ở chỗ này nó dày như vậy nên là nó sẽ tích tụ cái mật độ của cái stress nó sẽ cao hơn ở những cái lớp xi măng so với các vị trí xi măng khác. Như vậy thì cái chỗ này là cái chỗ mà nguy cơ cao bị bong sút, mất dàn dính. So this study here shows that actually a cement layer that is less thick, like a 50 micron, is much better than a 200 micron thickness of cement layer, because the thicker the cement, lower the bond strength. So it's always better to have like a minimal thickness of cement layer. Biểu đồ bên cạnh thì cho chúng ta thấy là sự liên quan giữa cái chiều dày của lớp xi măng đối với lực dán dính, độ bền của dán dính, thì chúng ta thấy là với độ bền của chiều dày của xi măng chỉ 50 micron thôi thì bền hơn rất nhiều so với chiều dày của xi măng là 200 micron. Bởi vì là xi măng càng dày thì lực dán dính càng yếu, nên về cơ bản là chúng ta cần phải có một cái lớp xi măng mỏng nhất có thể. So imagine this is a tooth and we have a restoration that's going to be placed over it, and that restoration light passes, like maybe a ceramic. Okay? Hãy tưởng tượng là chúng ta có một cái phục hồi như thế này, và tưởng tượng là cái phục hồi này là cái phục hồi mà có độ trong, có thể cho cái ánh sáng nó xuyên qua được, ví dụ như là ceramic. So this is where the cement layer is between that crown and the tooth. This is where the cement layer is. Now we light cure it. So when the light cure starts, what happens is the cement always tends to move, or the polymerization happens towards the light source, away from the tooth surface. Khi chúng ta chiếu đèn, sau khi chúng ta gắn chụp đối với cái trường hợp này thì sao? Thì nguyên tắc là cái xi măng lúc nào khi nó trùng hợp thì nó sẽ co rút về cái phía của nguồn sáng. So the cement will start peeling away from this tooth surface. So if there is a thick layer of cement, definitely there's going to be more stress and more peeling away. Và khi chúng ta chiếu đèn ấy, thì ở trên hình thì các bác sĩ có thể thấy là cái lớp xi măng của chúng ta nó sẽ bị co rút về cái hướng lên trên. Như vậy thì nó sẽ bị bóc ra khỏi cái cùi răng, và cái lớp xi măng nếu càng dày thì cái stress bóc này nó sẽ càng lớn và sẽ càng có nguy cơ bị mất cái dán dính ở cái vị trí này.
So if that cement layer was just 50 micron thick without a primer, it is still okay. It will not peel away as much. But like I just said, in CAD/CAM restorations, it's not always possible. That cement layer may become 200 microns thick, because of which you will see a peeling away. These are scanning electron microscope pictures. So there will always be that gap you see because the cement is peeling away from the tooth surface. Ở trên hình là hai cái ảnh. Các bạn có thể thấy là nếu là chúng ta có lớp xi măng chỉ 50 micron thôi thì ngay ở khi chúng ta không có dùng primer thì lớp xi măng này vẫn rất là ổn. Tuy nhiên thì nếu như tuy nhiên thì chúng ta biết là với CAD/CAM thì không phải lúc nào cũng có thể duy trì được cái lớp xi măng chỉ có 50 micron đồng nhất như thế này, mà sẽ có những chỗ mà xi măng rất dày. Thì chúng ta thấy là nếu xi măng dày đến 200 micron thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái đường khe, cái đường đen ở phía gần cuối của hình ảnh đấy ạ. Đây chính là cái hình ảnh mà bị bóc tách giữa cái lớp xi măng với cái lớp cùi răng. So now let's look what happens when we use this AEP and what or how this touch cure works. Và thế thì tiếp theo chúng ta sẽ nhìn xem là với những trường hợp như thế này thì cái GSM1 làm được gì và cái primer tăng cường dán dính nó làm được gì. So imagine this is the tooth prep, and on this we paint the adhesive enhancing primer. It's available in a bottle. So you can just take a micro brush and apply it on the tooth surface and leave it undisturbed for 10 seconds. Với những trường hợp như này thì đầu tiên là chúng tôi sẽ bôi cái primer tăng cường dán dính lên cái bề mặt cùi. Cái primer tăng cường dán dính này nó sẽ được đóng ở trong một cái lọ và chúng ta sẽ nhìn thấy cái lọ đấy, chính là cái lọ lúc nãy đấy. Thì sau khi bôi chúng ta chỉ cần dùng cái chổi như chổi bôi bon để bôi lên bề mặt cùi và để trong vòng 10 giây. Then for 5 seconds you blow with maximum air pressure. I'm not sure if you all are familiar with the G Premio bond or the Solari universal bond. That same step is required here, where for 5 seconds you blow with maximum air pressure, but no light cure. You just do that much and we are set with the AEP. Và sau khi chúng ta để trong 10 giây thì chúng ta sẽ thổi khô ở cái mức áp lực lớn nhất trong vòng 5 giây. Tôi không biết là các bạn có biết cái hệ thống dán dính universal không? Cái bước này cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ thổi khô với cái mức áp lực lớn nhất vào trong vòng 5 giây. Now the inner surface of the crown is coated with the GSM1 cement. So we fill the inner surface with that GSM1 cement and then we place it on top of the tooth. Và đối với cái lòng chụp thì chúng ta sẽ bôi cái xi măng GSM1 và chúng ta sẽ đặt cái chụp vào cái cùi. So this layer of AEP comes in touch with this layer of the GSM1 cement, and that's when polymerization starts because of this touch cure. Because the cement and the AEP come in touch with each other, that's why we call it touch cure. Và sau khi hai cái lớp primer và cái xi măng này nó tiếp xúc với nhau thì nó sẽ bắt đầu trùng hợp. Và bởi vì cái sự tiếp xúc này, cái sự tiếp xúc giữa primer và lớp xi măng này nó khởi động cái quá trình trùng hợp. Chính vì thế nên chúng tôi mới gọi cái loại trùng hợp này là trùng hợp chạm. Xin lỗi các bác sĩ, ở lúc nãy tôi dịch là trùng hợp thông minh, nhưng mà thực ra là cái trùng hợp này nghĩa là cái trùng hợp dựa trên cái cơ chế là chạm giữa hai cái vật liệu. And this polymerization is uniform and starts from the inside out, and the polymerization is also towards the tooth surface. So there is polymerization happening towards the restoration surface and the tooth surface. It is uniform and it starts only when this AEP comes in contact with the cement. By itself, the AEP will not start any sort of polymerization. Và cái sự trùng hợp này nó xảy ra khi mà hai cái lớp này nó chạm lên nhau, và cái sự trùng hợp này nó sẽ đồng nhất trong cả cái lớp vật liệu này. So let's see what happens with that same CAD/CAM restoration now. Like I said, it had a 200 micron thick layer of cement because of the
difference in the shapes of the prepared tooth and that overlying crown. Đối với cái trường hợp cắt cam như thế này thì các bạn có thể thấy là cái phần đầu ấy, thì lớp xi măng ở đây sẽ rất dày, khoảng 200 micron. So without the primer, we would still see this difference or this black line, that peeling away that is seen. But Và if we put the primer, that peeling away can be avoided. Và nếu như không sử dụng primer trong cái trường hợp mà lớp xi măng dày như thế này thì em sẽ nhìn thấy cái khe bị bóc tách giữa cái lớp xi măng và cùi răng. Tuy nhiên thì nếu dùng primer là hình phía dưới ấy, thì sẽ không nhìn thấy cái đường bóc tách này. So basically with the AEP, the bond strength increases and there is lesser chance of debonding, which is otherwise a common issue with these CAD/CAM restorations. Như vậy thì chúng ta thấy là với cái lớp primer tăng cường dán dính này thì nó sẽ làm giảm cái nguy cơ bị bong sút, bị mất dán dính ở cái vị trí này. We will not see that peeling at the dentin interface, even though that cement is as thick as 200 microns. Và chúng ta sẽ không nhìn thấy cái đường bị bóc tách trên bề mặt ngà, ngay cả khi cái chiều dày của lớp xi măng ở đây là rất dày, lên đến 200 micron. So another situation where this AEP and the touch core is useful is in non-retentive restorations. I will be showing you all a video now of the cementation of a lithium disilicate tabletop. It was done by one of our influencers in Philippines, Dr. Charlene. Đối với trường hợp lâm sàng thứ hai, đấy là những trường hợp lâm sàng, những trường hợp mà cái phục hồi nó không có lưu giữ, thì tôi sẽ cho các bạn xem một cái clip mà một bác sĩ rất là nổi tiếng, anh ấy sử dụng cái hệ thống này và anh ấy dùng với phục hồi bằng sứ thủy tinh, sứ silicat. So Dr. Tra, I'll keep pausing the video so that I can explain the steps, or do you suggest I just play it fully? You can stop after, yeah, maybe some seconds, and you explain about the video. I can try. Okay, sure, yeah. So this is the cementation, like I said, of a lithium disilicate crown with the GSM1. Và như tôi vừa mới nói, đấy là một trường hợp mà gắn phục hình bằng GSM1 trên với một cái vật liệu phục hồi là lithium silicate, lithium disilicate. Yeah. So we thoroughly isolate the region and make sure that there is no contamination from saliva. Keep it as dry as possible. And then we do an enamel etching with phosphoric acid for 10 seconds. Ở đây thì chúng tôi đầu tiên là chúng tôi cũng đặt cách ly để chúng tôi cách ly bằng cái đam cao su để chúng tôi chắc chắn được là sẽ không có nước bọt, và sau đó thì tôi etching bằng etching men bằng axit phosphoric. Now, phosphoric acid etching is not a must. You can think of doing it in situations like this where you feel it is a non-retentive prep. It is a flat tabletop. So just as an added precaution, phosphoric acid etching is recommended. But even if you skip this step, it is okay. Và etching bằng axit phosphoric trong những trường hợp như thế này thì cũng không phải là bắt buộc. Tuy nhiên trong những trường hợp mà cái bề mặt phục hồi, bề mặt răng của chúng ta nó phẳng lì giống như là dùng tabletop chẳng hạn, thì cũng nên sử dụng axit phosphoric và chỉ etching trên men. So next, that AEP or the primer is applied to the tooth. Like I said, it is left undisturbed for 10 seconds, and then maximum air pressure is blown onto it for 5 seconds. Tiếp theo là sẽ bôi cái primer
tăng cường dán dính lên cái bề mặt cùi và để như vậy trong vòng 10 giây và sau đó thì sẽ thổi khô với áp lực cao nhất trong 5 giây. So what we saw up till now was what was done on the tooth prep surface. So now we have this crown, which is made of lithium disilicate. It is a ceramic, so we have to pre-treat it. And for ceramics, pre-treatment first is with hydrofluoric acid etching. Tiếp theo là chúng ta sẽ xử lý cái sứ, bởi vì sứ phục hồi ở đây chính là lithium disilicate nên chúng ta phải etching cái phục hồi miếng phục hồi sứ này với axit HF. So after the surface pre-treatment with hydrofluoric acid, because it's a ceramic, next we need to apply a silane coupling agent. And GC has the G multi-primer, which contains this silane. Và tiếp theo là chúng ta sẽ bôi cái primer vào cái mặt trong của cái primer dành cho sứ. Thì GC cũng cung cấp cái loại này, cái loại primer này nó có silane. So we apply the G multi primer and simply air dry it. There's no light curing. We just dry it, air dry it so it gets dry and then we can continue. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ chúng ta sẽ đặt cái bôi cái G-sem xi băng G-sem này vào mặt trong của chụp và chúng ta sẽ để khô như vậy thôi, chúng ta sẽ làm khô để khô vậy thôi chứ không có chiếu đèn. Yeah. So for lithium disilicate we need a silane to pre-treat it. Whereas for a zirconia, we need an MDP primer. So the MDP also is contained in that G multi-primer. But in GSEM1, the cement itself contains MDP. So we don't have to think of using that priming step. We don't have to think of priming the surface with MDP separately. We can directly use the cement. Với sứ lithium silicate thì lithium disilicate thì chúng ta cần phải xử lý cái bề mặt sứ bằng cái primer có silane. Thế còn với sứ zirconia thì chúng ta phải xử lý bề mặt sứ với primer có 10 MDP. Tuy nhiên thì với cái loại GSEM này thì nó đã có 10 MDP sẵn rồi nên chúng ta không cần phải nghĩ về cái vấn đề này nữa. So like I said, it's available as a cartridge like this, and there is a dispenser. I'll be talking about this later. It is just extruded onto a mixing pad and mixed thoroughly together for 10 seconds. Và như tôi đã nói là hai cái chất base và catalytic chất xúc tác của cái xi măng này thì được cung cấp ở bên trong cái tuyếp như báo cáo viên vừa mới dơ lên ạ. Thì đối với cái tuyếp này thì có cả cái phần trộn ở cái phần mà chúng ta ấn để cho nó cho ra một cái lượng vừa đủ ạ. Cái dispenser thì tôi sẽ nói về dispenser trong đoạn sau. Thì sau khi chúng ta có phần catalyst và phần base thì chúng ta sẽ trộn nó trong 10 giây.
can mix for 10 seconds, then load it onto the inner surface of the restoration, place it in the mouth, and you have about 2.5 minutes of working time. Sau khi chúng ta trộn xi măng rồi thì chúng ta sẽ bỏ nó vào bên trong chụp và chúng ta sẽ đặt chụp vào bên trong cùi. Tổng thời gian làm việc của chúng ta khoảng 2 phút rưỡi. And then the tack cure is done for 1 second, and then the excess cement is removed in this way. Và sau khi để lớp xi măng này trùng hợp khoảng 1 giây thì chúng ta sẽ loại bỏ xi măng thừa. Oops, sorry. It went to the next slide, sorry. So after the excess cement is removed, then we go ahead and light cure all the surfaces for about 20 seconds each. Và sau khi chúng ta lấy bỏ xi măng thừa thì chúng ta sẽ chiếu đèn để cho trùng hợp lớp xi măng toàn bộ ở tất cả các hướng trong 20 giây. Yeah. So just a refresher on where we can actually think of using the GSEM1 AEP. The adhesive enhancing primer has to be used if you're using hybrid ceramics and composites. So whether the prep is retentive or non-retentive, it doesn't matter. The AEP has to be used if your substrate is made of hybrid ceramics and composite. Vậy thì hãy xem là những trường hợp như nào chúng ta cần phải sử dụng cái GSEM1 này. Thì đối với cái primer tăng cường dán dính thì chúng ta sẽ phải bắt buộc phải sử dụng cho những trường hợp xứ lai và composite. Cho dù là cái phục hồi nó có tính lưu giữ hay không có tính lưu giữ thì đều phải sử dụng. Now, if it is a non-retentive prep, like I explained earlier, a non-retentive prep is when the tooth is broken, you don't have sufficient tooth structure or a root canal treated tooth, then yes, you blindly go ahead and use the AEP. It doesn't matter what the substrate is made of, we do recommend to use the AEP in a non-retentive preparation. Đối với những trường hợp mà cái cùi răng còn lại, cái mô răng còn lại nó không có tính lưu giữ thì không cần biết là cái vật liệu phục hồi của chúng ta làm bằng cái gì, nhưng mà chúng tôi đều khuyến cáo các bác sĩ là phải dùng cái primer tăng cường lưu giữ, tăng cường dán dính. But if it is a retentive preparation and you feel there is sufficient tooth structure, the fit of the restoration is good, then if that indirect restoration is made of metal or zirconia or a fiber post or ceramic, you don't have to think of using the AEP. You can just directly use the cement and gain some time there. Và trong những trường hợp mà bác sĩ cảm thấy là cái mô răng còn lại cũng tốt thì chúng tôi thì việc sử dụng cái primer tăng cường dán dính này không cần thiết, chúng ta chỉ cần sử dụng mỗi cái xi măng GSEM1 thôi. And indications where this G multi-primer, which I told you contains silane and it contains MDP and MDTP, this
need not be used if your substrate is made of metal and zirconia. So this G multi-primer you don't have to think of using if your substrate is made of metal or zirconia. But any of these materials, yes, you have to use the G multi-primer. Với loại G multi primer thì sao? Đây chính là cái loại mà dùng để bôi vào mặt trong của sứ thủy tinh ấy. Thì với những loại phục hình mà làm bằng kim loại hoặc là bằng zirconia thì chúng ta không dùng cái G multi primer này. Nhưng mà tất cả các loại phụ hình làm bằng sứ thủy tinh này, làm bằng gắn chốt, cho gắn chốt, sứ lai hoặc composite thì chúng ta đều nên dùng cái G multi primer. Yes. So to summarize, the enhanced adhesion comes from the AEP because of this touch cure effect. It enhances the bond strength and it greatly reduces the polymerization shrinkage. Tóm lại thì cái việc tăng cường cái dán dính của xi măng này đến từ cái primer tăng cường dán dính, và cái hiệu ứng cứ chạm là trùng hợp, và nó sẽ làm giảm cái nguy cơ sút sau khi cái nguy cơ mà bị bóc tách dán dính sau khi mà trùng hợp. So this again is a study done to show about how effective that touch cure or the AEP works. The bond strength is really high even after 5 minutes. You can see it's this high, above 20 megapascals, even after 5 minutes of just applying it. And this is because of the AEP. Và chúng ta hãy xem hiệu quả của cái primer tăng cường dán dính. Nó sẽ thể hiện trên cái biểu đồ này. Thì hiệu quả primer tăng cường dán dính thông qua cái hiệu ứng mà cứ chạm là trùng hợp, thì chúng ta có thể thấy là độ bền của độ khỏe của dán dính thậm chí lên trên 20 mPa ngay cả sau 5 phút trùng hợp. So let's look at what's in the kit. Now the kit, or the starter kit as we call it, you have the option of with a dispenser or without a dispenser. But what is definitely going to be there will be the GSEM1 paste pack. This is the paste pack, the cartridge. It will contain an adhesive enhancing primer, the AEP, a 2 ml bottle. It will have a mixing pad. And then, like I said, the dispenser is optional. Vậy thì trong cái kit của cái bộ xi măng GSEM1 này có gì? Thì các bạn có thể chọn có lấy cái dispenser hay không. Thì, tuy nhiên thì những thành phần mà bắt buộc sẽ có trong kit này, đầu tiên là một tuyếp xi măng GSEM1, thứ hai là một lọ primer tăng cường dán dính, và thứ ba là một cái bộ giấy để trộn, và còn dispenser thì là tùy chọn. So just a note on the quantity of this AEP bottle. So what's available in the starter kit is a 2 ml bottle that will give you about 100 drops, and the 100 drops is equivalent to about 1.5 cartridge of this GSEM1 cement. When you ask for a repeat or a refill, what you can buy is the 4 ml bottle. And this 4 ml AEP bottle will give you about 200 drops, and that will last for 3 cartridges of this GSEM1 paste pack. Vậy thì cái lượng primer tăng cường dán dính này thì là bao nhiêu? Thì chúng ta có hai lựa chọn. Một lọ 2 ml, thì lọ này tương ứng với 100 giọt sẽ dùng cho 1,5 cái tuyếp xi măng tăng cường 1,5 tuyếp xi măng GSEM1 này. Còn nếu như chúng ta mà muốn mua nhiều hơn thì chúng ta có thể mua cái lọ 4 ml tương đương với 200 giọt, và có thể dùng cho 3 cái tuyếp xi măng GSEM1. So there are two kinds of dispenser options with this cement. One is called the Fuji Sem 2 dispenser, which looks like this. It is a plastic, it's a pink plastic dispenser where you can attach the cement cartridge here, and then you just can push out like this.
chúng tôi có hai loại dispenser. Loại đầu tiên là cái loại tên nó là Fuji Sem 2 dispenser. Loại này là một cái loại bằng nhựa và màu hồng. Thì loại này là sử dụng cũng dễ thôi, chúng ta chỉ cần gắn vào cái tip G-Sem 1 và khi dùng thì chúng ta sẽ ấn ở cái đốc. And the other one is the Fuji-Sem metal dispenser. If some of you all are familiar with the Fuji-Sem cement, which is a resin modified GIC, this is the same dispenser that is used with the Fuji-Sem cement. Loại thứ hai là loại tên nó là Fuji-Sem dispenser. Loại này thì thường là dùng với Fuji-Sem cement. Thì còn nếu mà các bạn biết thì các bạn đã từng dùng cái Fuji-Sem cement thì chúng ta sẽ biết cái Fuji-Sem dispenser này. So one of the good parts about this dispenser is that it has a plastic sleeve here on top, which if you adjust anteriorly and then you click down, the amount of cement that extrudes will be just sufficient for one inlay or onlay. If you position it backwards, it's movable like this. You position it backwards and then click down. The amount of cement extruded is sufficient for one crown. So in this way, you can control the amount of cement that extrudes. Với cái loại mà Fuji Sem dispenser này thì nó rất là tiện. Could you please put it back? Hang it higher. Yeah, that's right. I can explain to the audience. Nếu như các bạn nó có một cái đốc, nó có một cái tấm trượt bằng nhựa ở phía cái cán, thì nếu chúng ta để cái tấm trượt bằng nhựa lên trên thì khi chúng ta ấn một phát thì lượng xi măng cho ra thì sẽ đủ cho một cái inlay hoặc một cái onlay. Còn nếu như chúng ta kéo cái tấm nhựa về sau và chúng ta ấn cái gọi là cái lẫy này thì nó sẽ cho ra một lượng xi măng đủ cho một cái chụp. Okay. Thank you. So this here is just quickly another video. I'm not going to speak in between, but you all can just see this is of the cementation of an anterior veneer, of an all ceramic veneer with the G-Sem 1. It's on a tooth model. It's not clinical. It's not in the patient's mouth. Tôi sẽ cho các bạn xem một cái clip. Tôi sẽ không nói xuyên suốt cái clip này. Clip này thì chỉ cho các bạn thấy là cái quá trình gắn một cái vernier ở trên một cái hàm ma là như thế nào. Đây không phải là gắn vernier trên bệnh nhân thật. This video shows us the cementation of an all ceramic veneer using G-Sem 1. First, apply the adhesive enhancing primer on the clean tooth surface. Wait for 10 seconds and dry with maximum air pressure for 5 seconds. Prepare each restoration according to manufacturer's instructions. Now, apply the G Multi Primer on the inner surface of the veneer and dry with air syringe. Fit the cartridge into the dispenser. Squeeze out the cement and mix together for 10 seconds until it's even. Coat the internal surface of the veneer with the cement. Sit the veneer immediately into position and try to maintain moderate pressure throughout this process. Take cure for 1 second. And remove excess cement with hand instrument and dental floss. Continue to maintain moderate pressure and do full cure on all surfaces and margins. This table shows you when to use adhesive enhancing primer on tooth surface for different clinical situations, and when to use G Multi Primer for different substrates.
has the video stopped? I don't know. It just stopped by itself. It just stopped. Oh, I think there's some issue with the internet. I'm so sorry. Playing now? Yeah, it's playing. Okay. Okay, so that was another video showing the all ceramic veneer. Now coming to why GSM1 is most cost effective. So if we look at the sorry. Cái clip vừa rồi thì cho chúng ta thấy một quy trình gắn vernier bằng GSM1 là như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang mục tiếp theo là chúng ta giải thích là tại sao GSM1 này rất là hiệu quả về kinh tế. So here we are comparing with the Reliax of 3M. If you take the example of this Reliax, which is a hand mix, it comes in a 11-gram pack and a clicker that is like a use and throw. You can use that to cement about 40 crowns. If you look at this Maxim Elite by Care, it is a 5-gram pack and you can cement about 8 crowns. But with the GSM1, it is about a 12-gram pack and you can cement up to 60 crowns with just one of these paste packs. So wastage and most cost effective. Đầu tiên là chúng ta sẽ so sánh với hai cái loại xi măng khác. Thì loại đầu tiên, loại này là một loại trộn bằng tay và tuyếp này là tuyếp bu 200 khoảng 11 gram dùng cho được 40 cái chụp. Loại thứ hai là loại Maxim Elite, loại này là loại trộn sẵn và một tuyếp này 5 gram và có thể dùng cho được có 8 chụp thôi. Nhưng mà cái tuyếp GSM1 này 12,7 gram nhưng mà có thể dùng cho 60 chụp. Nên là nó rất là hiệu quả về kinh tế. So this is just again a comparison table with other self-adhesives. So if we look at the packaging, it's a paste pack. And do we have the option to increase the bond strength? Yes. For the GSM1, we can because of the AEP. Bây giờ sẽ so sánh độ chắc khỏe của dán dính, độ bền của dán dính so với các loại xi măng tự dán dính khác thì sao? Đối với GSM1 thì chúng ta có thể tăng cường dán dính bởi vì chúng ta có cái lọ primer tăng cường dán dính. The applications per pack are 60, like I just mentioned. Với mỗi một cái tip thì chúng ta có thể dùng cho 60 cái chụp giống như tôi vừa mới nói ở trên. Film thickness is 5 microns, which is very good, especially in aesthetic scenarios. Và độ mỏng của cái xi măng này thì có thể đạt đến 5 micron, rất là tốt cho cái vùng thẩm mỹ, rất là có tính thẩm mỹ. Yeah, and then few of the other features being that its working time is about 2 minutes 45 seconds, and in the self-cure mode, the setting time is about 4 minutes. Và thời gian làm việc với thời gian đông cứng thì sao? Thời gian làm việc ở đây chúng ta sẽ có 2 phút 45 giây và thời gian đông cứng là 4 phút. Yeah. So these are the key features of the GSM1 cement. Like I mentioned earlier, we think it's the only cement you will ever need because of these 3 features. Giống như tôi vừa nói đấy là cái xi măng GSM1 có thể là cái xi măng mà bạn luôn cần đến bởi vì có 3 cái đặc tính này. Because of the outstanding universal performance, because of its high bond strength to enamel, dentine, different kinds of substrates, good color stability. Đầu tiên đấy chính là nó có cái hiệu quả dán dính vượt trội. Hiệu quả dán dính vượt trội thể hiện ở chỗ nào? Đấy là nó dán dính tốt trên bất cứ một cái mô răng nào và với bất cứ một loại vật liệu phục hình nào và nó không có biến màu, ổn định về màu sắc. Next generation cementation because of the paste pack method of delivery and its easy and creamy consistency mix. Thứ hai đấy là nó là cái thế hệ dán dính mới bởi vì nó rất là dễ để trộn. And finally, enhanced adhesion because of the AEP and the touch cure.
Và điều thứ ba đấy là nó tăng cường dán dính, bởi vì là nó có cái hiệu ứng từ cái việc là cứ chạm là đông cứng, và nó có cái primer tăng cường dán dính. So with this, I come to the end of today's webinar about GSEM1, which is our self-adhesive resin cement. I hope you all understood what I was saying, and I hope my pace was okay. We can và tôi xin phép được kết thúc cái buổi trình bày trong seminar của tôi ngày hôm nay. Tôi hy vọng là tất cả các bạn sẽ hiểu được những gì mà tôi muốn truyền tải. Còn nếu các bạn có câu hỏi thì vui lòng hỏi. So if there are any questions, we can address that now. Yeah. Can I just see the question? Sure, sure. The question about the tooth after IDS treatment. A doctor wants to know that after IDS treatment, the process of cementation with GSEM1, is there any recommendation, or is there any change that should be noted down, and the bond strength will stable or will change a little bit? So with IDS, which is the immediate dental scaling, right? There is no contraindication to use the cement. It can be used, no problem. Although the touch cure effect may not be as fast, it is still effective, but the bond strength, there may be a slight drop in it, but otherwise there's no issues for using it after the IDS. Xin trả lời câu hỏi của bác sĩ Hương ạ. Bác sĩ Hương có hỏi là đối với răng đã được xử lý IDS thì quá trình gắn với GSEM1 có gì lưu ý không? Và hiệu quả dán dính có gì thay đổi không? Thì báo cáo viên có trả lời là GSEM1 thì thực ra là không có chống chỉ định cho bất cứ trường hợp lâm sàng nào ạ. Và tất nhiên là các bác sĩ có thể sử dụng GSEM1 trong trường hợp mà răng đã xử trí qua IDS. Tuy nhiên thì hiệu quả dán dính có thể là chỉ giảm đi có một chút xíu thôi, nhưng mà cũng vẫn tốt. Another question about the AEP. A doctor wants to know that can he use the AEP with other resin cement? Without other self, yeah, without GSEM1. Okay, no, sorry about that, but the AEP is specifically meant to be used with the GSEM1. That touch cure effect comes into effect only when the GSEM1 cement touches this primer surface. Okay. Bác sĩ Phúc Phạm có hỏi là lọ primer tăng cường dán dính có thể dùng chung với các loại xi măng tự dán dính khác không ạ? Mà không phải là GSEM1. Báo cáo viên trả lời là xin lỗi là không thể ạ. Tại vì cái lọ primer tăng cường dán dính này được thiết kế riêng cho GSEM1, bởi vì nó hoạt động dựa trên cái cơ chế là cứ chạm là trùng hợp, nên là dùng cho loại khác là không có được. Yeah, we've been asked that question many times before actually. Và câu hỏi này thì cũng đã được rất nhiều người hỏi rồi ạ. Bác sĩ Diệu, another doctor would like to know that is there any fluoride addition in GSEM1, like fluoride addition into GSEM1? You mean fluoride release, like the GIC cement? Yeah, that's right. No, there is no effect from fluorides in this cement because it's a resin cement purely. There is no effect like in the GIC cements. Với câu hỏi của bác sĩ Diệu, bác sĩ Diệu hỏi là có GSEM1 thì có giải phóng fluor không? Thì xin nói là không ạ. Chia sẻ cách chọn màu của GSEM1 với vùng răng trước. A doctor would like to know how to choose the color for the anterior teeth with GSEM1 system. Yeah, unfortunately, there are no try-in pastes with the GSEM1. Usually that gives an indication as to which color to use.
But the universal is what is most popular and more or less goes with most restorations. But that being said, you can't use the cement to mask a restoration that's totally discolored. The color of that restoration has to be accurate. It has to be chosen well and made well from the lab itself. The cement will not mask any sort of shortfall or shortcomings in the restoration itself. Bác sĩ Trần Quang Khải ạ, có hỏi là báo cáo viên có thể chia sẻ về cách chọn màu đối với xi măng GSM1 với vùng răng trước không? Xin được trả lời là xin lỗi là không có một cái guideline nào cho việc chọn màu xi măng với vùng răng trước. Tuy nhiên thì cái màu màu A2 ấy, là cái màu mà rất là phổ biến. Và thêm một điều nữa là bởi vì cái GSM1 này nó không có làm biến màu của phục hình, nó không làm biến màu đáng kể của phục hình, chỉ có một chút xíu thôi và cũng không có thể nhận ra được. Thế nên là cái màu của phục hình thì các bác sĩ cứ phải chọn thật là kỹ trước làm việc với lab, chứ không cần phải quá lo ngại về màu của xi măng. Ok. A question about the prosthetic post implant. About is there any note or is there any recommendation with GSM1 cement with the crown on implant? And how about the effectiveness? How about the bond strength with using GSM1 with the crown on implant? It is recommended to be used on an implant crown as well. As a composite core, it will still, with a composite core, it will still have the best strength. It will be stronger than a GIC core. So on the, on the implant core, you can make a composite core and then use a GSM1 to cement the final abutment. Câu hỏi của bác sĩ Khiếu Thanh Tùng về việc là dùng xi men GSM1 cho phù hình trên implant thì câu trả lời là cũng dùng được, không có vấn đề gì. Và báo cáo viên có nhắc đến cái việc là GSM1 thì gắn rất là tốt trên composite, vì thế nên là sau khi mà các bác sĩ làm xong implant ấy, thì các bác sĩ có thể làm cái cùi bằng composite, sau đó thì dùng cái GSM1 để gắn chụp vào cái cùi composite đấy thì cũng được. Also, the white opaque shade is what is usually recommended to mask the implant if there is an. Và có một lời khuyên khác, một khuyến cáo khác, đấy là với phụ hình trên implant thì nếu lo ngại về cái màu của abutment ấy, thì có thể sử dụng GSM1 cái loại màu trắng đục ấy, không dùng cái loại A2. Doctor would like to know that how about the core made by GIC? Can GSM1 still make the cementation on the core, on the GIC core? We'd recommend a composite core because that's much more stronger than a GIC core. So after building with a composite core, then we can think of using the GSM1 because it's more resin compatible. Phó sư Võ Dương Ngọc thì có hỏi là nếu mà tái tạo cùi bằng GIC thì có thể gắn được không ạ? Thì xin trả lời là thứ nhất là chúng tôi khuyên nên lên tái tạo cùi bằng composite vì dù sao nó vẫn tốt hơn GIC. Thứ hai nữa là nếu cùi bằng composite thì nó sẽ có sự tương hợp tốt hơn với vật liệu dán này, bởi vì vật liệu dán này cũng có bản chất bằng nhựa. Another doctor would like to know that how can we test the color before permanent cementation? Like, is there any try-in pass or something? No. So with the GSM1, actually, there's no try-in paste available because we've seen that a lot of times the doctors don't actually use them.
So with our GSEM link force, there are try and paste options. And if by some chance the dentist already has a GSEM link force, those try and paste can be used to kind of give a direction as to which color to choose in the GSEM one. Báo cáo viên xin trả lời câu hỏi của bác sĩ Lê Thị Hương ạ. Bác sĩ Lê Thị Hương có hỏi là trong trường hợp gắn vernier thì làm cách nào để test màu chất gắn trước khi gắn vĩnh viễn? Thì rất tiếc là không có thể test được ạ. Tại vì hệ thống GSEM One này không có path try-in. Tuy nhiên thì có một cái loại chất try-in khác mà báo cáo viên vừa nhắc, nhưng mà xin lỗi là tôi vừa mới quên mất tên. Thì nếu như có thì các bác sĩ có thể sử dụng cái loại try-in đấy. Martha, could you please repeat again the try-in path that you just mentioned? Yeah, so like I said, for GSEM one, which is considered like more for everyday, considered more as an everyday luting solution, we didn't actually think of adding try and paste for this particular cement, because we also got feedback that a lot of the dentists don't use these try and paste. And with the try and paste, like the GSEM link force, that is like a system. So the price also increases. There is a difference in the cost also when the try and paste and the bonding agent and the G multi primer is added. That's why the link force is like a system. Báo cáo viên xin bổ sung câu hỏi như sau ạ, câu trả lời như sau. Đấy là chúng tôi muốn phát triển GSEM One với một cái dạng xi măng mà các bác sĩ có thể sử dụng hàng ngày, mà chúng tôi thì cũng nhận được phản hồi là thường các bác sĩ cũng không sử dụng path try-in, thế nên là chúng tôi không phát triển path try-in cho hệ thống GSEM One. Tuy nhiên nếu các bác sĩ có muốn dùng thì sẽ dùng cái GSEM Link 4. So like I said, sometimes some dentists, like we got feedback that some of them have the link force, or they had it finished, and the try and paste they still have. So sometimes they can think of using those try and paste to just get an idea of which would be the best one for the GSEM one. It would just give them some sort of direction. But otherwise, usually what's popular is the universal and the translucent shade for the GSEM one. Thứ hai nữa là nếu giả sử chúng tôi cũng nhận được một số cái phản hồi là các bác sĩ mà sử dụng cái loại GSEM Link 4 này thì cái phần path try-in thì cũng dư, tức là không có sử dụng hết, thì các bác sĩ có thể thử sử dụng nó với GSEM One. Thì cũng là nếu các bác sĩ sử dụng try-in của GSEM Link 4 cho GSEM One thì cũng là một cái hướng đi khác để các bác sĩ có thể chọn cái hướng nào phù hợp. The next question is that because GSEM One is a dual occurring, so can it discolor veneer after cementation, after light curing, after like the last light application? Yeah, so like the test that I just showed, the color stability of this cement is extremely good and has been tested. There is no cause or concern that there would be a discoloration that occurs, because that's usually the concern with self-adhesive cements. Câu hỏi của bác sĩ Phúc Phạm là bởi vì GSEM One là loại xi măng lưỡng trùng hợp nên là có đổi màu vernier sau lần chiếu cuối cùng không? Thì câu trả lời là chúng tôi đã cho các bạn thấy cái test đổi màu sau khi trùng hợp hoàn toàn rồi đấy ạ. Thì cái màu nó chỉ thay đổi có một chút xíu thôi, và không có thể nhận biết bằng mắt thường được. Okay, another question is that can we use GSEM One for metal? Yes. For PFM? Yes, we can. Yes, of course. It can be used for all kinds of substrates. Câu hỏi của bác sĩ Đỗ Duy Thắng là có thể sử dụng GSEM One cho phụ hình xứ kim loại không ạ? Có, tại vì GSEM One là chỉ định cho tất cả các loại vật liệu phụ hình ạ. Okay.
So just to give you all some background, actually this cement is released. It's first being sorry. released in. Sorry. Sorry, I'm sorry. No. No, just to give you all some background, this cement is being newly released in the Southeast Asia for the first time, Southeast Asia region. It's something that's been already used in Japan for the past for the past about 4-5 years. So it's a cement that's already been in use in Japan, and our R&D has studies about such things like the color stability and such, which is why we can say confidently that there is no such issues. Only in this region, Southeast Asia, it's being released for the first time. Báo cáo viên có chia sẻ là thực ra là cái marketing thâm nhập thị trường Đông Nam Á của GSM1 thì đây là lần đầu tiên thôi ạ. Nhưng thực ra là cái GSM1 đã được sử dụng ở Nhật Bản đến 4-5 năm nay rồi, 3-4 năm nay, và họ vẫn sử dụng. Như vậy thì chúng tôi rất là tự tin về cái sản phẩm này. About the discolorization, a doctor would like to know that is there any long-term longitudinal study to prove that the color will be stable? So resins are generally stable with color. So about specific studies or articles, I'll have to get back to you on that from our R&D team. What I showed in the slide, the test that was done is what we usually give out, what is shown in most of the webinars. But if you're looking for specific articles, I will have to get back to you on that. Với câu hỏi của Phó sư Võ Dương Ngọc về đặc tính đổi màu theo thời gian, có những nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng dài hơi. Okay, so like how long is the longest study that you follow the discolorization? Sorry, I'm sorry. Yeah. Another question about the study to follow the discolorization risk of GSM1. How long is the longest? Yeah. How long the longest that you have just studied? Okay. The longest, is it? It should be about 4 years. Okay. Definitely for 4, because it's been around for 5. But specific articles, I'm sorry, I'll have to get back to you on that. Okay. Phó sư Võ Dương Ngọc có hỏi về đặc tính đổi màu theo thời gian, nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng lâu nhất là bao nhiêu? Thì thứ nhất là báo cáo viên có nói là chúng tôi thì thường là chỉ báo cáo cái test đổi màu theo sau 4 tuần như tôi vừa trình bày các bạn thôi. Còn những nghiên cứu mà đổi màu theo thời gian thì tôi sẽ trình bày vào một dịp khác. Và cái nghiên cứu dài hơi nhất mà chúng tôi đã làm đấy là theo dõi sau 4 năm. Okay, so like because with the primary dentition, we mainly make the call from GIC. So like, yeah, so we don't make the call with composite. So what we should do in that condition? Okay, so there is no contraindication to using a bonding agent over this GIC core. You can think of using a G Premio bond and then using this cement to attach that crown on a primary dentition, even if it's a GIC core. Thứ nhất là cũng không có Võ Trương Như Ngọc có hỏi thêm là với răng sữa thì chủ yếu là tái tạo cùi bằng GIC. Vậy thì có dùng được GSM1 không? Thì bởi vì không có một chống chỉ định nào cho cái việc là sử dụng GSM1 trên cùi GIC cả, nên là các bác sĩ cũng có thể dùng. Yeah, but ideally we would, like I said, recommend a composite core because of the strength. Nhưng mà chúng tôi khuyên là nên dùng cái cùi, nên làm cùi bằng composite bởi vì nó khỏe hơn. How about the zirconia restoration after losing, like we just cement again after losing the crown? So is there any recommendation for this circumstance with GSM1? So a zirconia crown, ideally after trying also is contaminated with saliva, right? So yeah, if it comes off and we want to re-cement it, again, it's the same process we follow. Either if you have a chairside sandblasting unit, you sandblast it again and then directly apply the GSM1 cement
You don't need to use the AEP because, like I said, the GSEM1 cement has MDP. So it's compatible with the zirconia crown. If you don't have the sandblasting unit, you can clean the inner surface with IvoClean paste and then re-cement. Câu hỏi của thầy Võ Trân Như Ngọc là khi gắn những phục hình sứ zirconia đã bị bong rồi thì gắn lại bằng GSEM1 có lưu ý gì không? Thì câu trả lời là bởi vì là sau khi bong ra thì cái chụp với nó đã bị nhiễm khuẩn rồi, nó bị nhiễm những cái thứ không có sạch ở trong miệng. Thì đầu tiên là chúng ta cần phải xử lý bằng thổi cát, và sau đó thì chúng ta gắn như bình thường. Và chúng ta không cần phải bôi cái multi primer nữa, bởi vì trong cái GSEM1 đã có 10 MDP rồi, gắn rất tốt trên zirconia. Tuy nhiên thì nếu như chúng ta không có máy thổi cát thì chúng ta phải hấp nó, chúng ta phải khử trùng nó bằng nồi hấp đã. Sau đó thì chúng ta sẽ vẫn gắn như bình thường thôi. Yeah, for zirconia and metal, you don't have to pre-prime with any kind of agent because the cement already contains MDP. Và lưu ý là với bất cứ loại phục hình nào bằng zirconia thì chúng ta không cần phải xử lý nó bằng primer, bởi vì nó đã có cái MDP rồi, sẽ gắn được trên rất tốt trên zirconia. Okay, the question of Dr. Nguyễn Minh Anh is in English. Maybe you can read. Yeah. Oh, okay. Sorry, I didn't open the chat box. Would you okay. Two last question. Yes, two. The bond strength of GSEM1 is high, but what about the retention over time? And the stress capacity affects the bond strength directly relates to the retention, right? So when we say the bond strength over time is high, it refers to the fact that even the retention rate is high. The chances of debonding is low. Câu hỏi của bác sĩ Nguyễn Minh Anh, bác sĩ có hỏi bằng tiếng Anh nên tôi sẽ dịch sang tiếng Việt ạ. Bác sĩ hỏi là thế thì GSEM1 có độ dán dính cao, như vậy thì cái khả năng lưu giữ theo thời gian thì như thế nào? Báo cáo viên trả lời là bởi vì cái độ lưu giữ và cái độ bền của dán dính là hai cái này nó liên quan đến nhau. Thế nên bởi vì là độ bền dán dính tốt nên là cái khả năng bong sút nó cũng sẽ thấp. Okay, how about the last question? Yeah, and the last, yes, the last one is about recommend abrading metal, porcelain fused metal zirconia before cementing with GSEM1. Yeah, so like I mentioned, and what was shown in the video, depending on what the substrate is made of, you have to do the priming or the pre-treatment. So for example, if it's a glass ceramic, you have to do a hydrofluoric acid etching. Then you need a silane coupling agent. So GC has all the pre-treatment in that one bottle called the G multi-primer. But in case you don't have that, what you need is a silane coupling agent for glass ceramics. Now, if it is a zirconia, like I said, you have to do sandblasting first and then apply MDP. So likewise with metal and any other substrates, depending on the manufacturer's instructions, and largely it's either metal or ceramics or hybrid. So you have to follow either the etching with hydrofluoric acid or the sandblasting, followed by silane or MDP. Câu hỏi của bác sĩ Trần Thu Thảo ạ, thì bác sĩ có hỏi báo cáo viên là thế với những loại phục hồi mà có thành phần kim loại hay là PFM hay là zirconia thì có khuyến cáo gì không? Báo cáo viên xin trả lời là các bác sĩ phải tùy thuộc vào cái chất liệu của phục hình mà xử lý cái phục hình trước khi gắn bằng GSEM1. Cái này thì nó là nguyên tắc chung cho tất cả thôi ạ. Ví dụ như khi chúng ta có phục hồi bằng zirconia thì chúng ta phải thổi cát, hay là phục hồi bằng sứ thủy tinh thì chúng ta phải etching bằng axit HF vậy ạ. Thì cái này nó là nguyên tắc chung thôi. Actually, the GC Vietnam associates already have a table which we will share with all of you all. It shows what the pre-treatment protocols are for each kind of substrate. It's something that they have and they will share with all of you all after this webinar.
Sau cái webinar này thì chúng tôi cũng có một cái guideline để hướng dẫn các bác sĩ phải xử lý cái phục hình như thế nào trước khi gắn dính. Thì lúc nãy báo cáo viên có nói là chúng tôi có một loại primer tên nó là multi primer. Cái loại này thì phù hợp cho tất cả các loại vật liệu phục hình bằng sứ. Tuy nhiên thì nếu giả sử các bác sĩ không có thì các bác sĩ sẽ xử lý tùy theo loại phục hồi, ví dụ như etching bằng axit HF hay là thổi cát. Sau webinar này chúng tôi sẽ cung cấp. Thêm một câu hỏi về tháo chụp của bác sĩ Khiếu Thanh Tùng. Thì vì chất gắn này được coi là rất tốt, thì trong trường hợp cần thiết phải tháo chụp, có cần phải lưu ý gì để tránh vỡ cùi răng không? Okay, so because of the high bond strength of GSM1, so in case if we have to remove the crown, is there any recommendation to avoid the cracking of the crown? Definitely you have to be careful, but besides that, like in the one slide that I showed about the pliers, and yes, that instrument, the GC pliers, because it has the rubber padding that's mainly used for ceramics and materials which would fracture easily. But another way now, a lot of them think of debonding is with laser, with the use of laser. So that's about as careful we can be. But the idea of making the AEP and the cement so strong is that it doesn't debond or, come off easily. Câu hỏi của bác sĩ Hiếu Thanh Tùng thì báo cáo viên xin trả lời như sau ạ. Thứ nhất là khi chúng ta muốn tháo cái chụp mà đã gắn bằng GSM1 thì bởi vì cái này nó gắn rất là tốt, thế nên là các bác sĩ phải cẩn thận. Và nếu cần dùng thì lúc nãy tôi đã giới thiệu về cái tháo chụp đấy ạ. Nó có một cái đầu cao su rồi nó có bột, thì bác sĩ có thể dùng cái đấy. Tuy nhiên thì bởi vì là cái gắn này nó rất là tốt, cái primer tăng cường dán dính này rất là tốt, nên là tôi cũng không chắc. Và thêm một điều nữa là hiện nay là người ta có thể sử dụng laser để hỗ trợ tháo chụp. Bác sĩ Nguyễn Hà Thu vừa gửi một link về sản phẩm của GC. Các bác sĩ có thể của Ivocla, tôi xin lỗi ạ. Thì các bác sĩ có thể tham khảo. Đây là cái cleaning page. Sorry? No. Like one doctor just sent a link, so I think that this is the question, but actually it's not. I think that's the Ivo Clean. That's the paste that can be used to clean the inner surface of the zirconia. I think it's the link to that one. Okay. Bác sĩ Nguyễn Hà Thu thì vừa mới gửi một cái link là một cái chất để làm sạch cái bề mặt của sứ zirconia, chắc là cho câu hỏi của phó sư Ngọc, tức là để làm sạch cái bề mặt của sứ zirconia sau khi mà bị bong sút. Ok. Các bác sĩ còn câu hỏi nào không ạ? Các quý thầy cô, quý vị nha sĩ, chúng ta không có câu hỏi nào nữa, hoặc là chúng ta có các câu hỏi mà chúng ta vì thời gian cũng ngắn hạn, thì nếu mà các quý đại biểu, quý hội thảo viên còn câu hỏi gì các quý hội viên có thể gửi vào email theo cái đường link của việc gửi trên fanpage, thì chúng tôi sẽ tổng hợp lại và có thể gửi lại cho báo cáo viên để trao đổi lại với quý hội thảo viên sau. Đúng không? Vâng, không biết là cũng hết câu hỏi rồi ạ. Thì xin phép
tất cả quý vị đại biểu thì nếu chúng ta không còn câu hỏi nào nữa thì có lẽ là cái buổi hội thảo của chúng ta sẽ tạm thời sẽ là kết thúc ở thời điểm này. Dear Professor Thomas, your presentation were very informative and useful. I think that today the dentists learned a lot from you. We hope you can continue to support us and give many presentation informative and useful today for on Vietnamese dentists. Yes. And once again, I would like say a big thank you and thank Mr. Võ Đình Hùng. And I wish you and all participants good luck and safety in COVID-19 pandemic.